Vlogger Thái lần đầu tới Việt Nam và phân tích vì sao GDP Việt Nam có thể vượt Thái trong 3 năm. Cả nhà ơi, có bao giờ bạn thấy người nước ngoài tới Việt Nam mà ngỡ ngàng như bị đưa vào vũ trụ chưa? Ấy vậy mà có một anh vlogger Thái Lan lần đầu đặt chân tới Việt Nam đã phải thốt lên rằng trời ơi, Việt Nam giờ khác xa những gì tôi tưởng tượng. Nghe thôi là biết có chuyện hay rồi ha. Lần này, ảnh không chỉ đi chơi, ăn phở, ngắm landmark 81 đâu, mà còn ngồi xuống, mở laptop ra, phân tích đàng hoàng vì sao GDP Việt Nam có thể vượt Thái Lan chỉ trong 3 năm nữa. Ủa, nói thiệt hả? Mà cái hay là ảnh không nói suông, ảnh đưa số liệu, so sánh, rồi bình luận kiểu rất công tâm. Mình nghe mà cứ tưởng đang xem bản tin kinh tế nhưng kể bằng giọng 8 chuyện siêu vui. Anh bảo, Việt Nam bây giờ là con hổ mới của châu Á, tăng trưởng 7% mỗi năm, hạ tầng mọc lên như nấm, và quan trọng nhất, năng lượng của người trẻ Việt khiến ảnh choáng váng. Thú vị hơn, ảnh còn so Việt Nam với chính Thái Lan, đất nước của mình đó, và phải thừa nhận rằng người Việt đang đi nhanh hơn chúng tôi từng nghĩ. Nghe xong mà muốn vỗ tay luôn. Hôm nay, tụi mình cùng ngồi lại, vừa tám, vừa nghe anh chàng Thái này kể chuyện chuyến đi Sài Gòn và phân tích một cách siêu sinh động về Việt Nam, đất nước mà anh bảo là đang viết lại bản đồ kinh tế Đông Nam Á. Chuẩn bị tinh thần nha, vì câu chuyện này sẽ dẫn bạn từ chợ Bến Thành nhộn nhịp, qua metro hiện đại, đến landmark 81 chọc trời, rồi lượn lờ phố đi bộ Bùi Viện về đêm. Đi thôi nào. Sài Gòn, sốc văn hóa kiểu tích cực. Anh vlogger Thái này vừa đáp xuống sân bay Tân Sơn Nhất, nhìn thấy landmark 81 sáng rực trong đêm, cao chót vót, là đã há hốc mồm. Ảnh kể, trước khi tới Việt Nam, ảnh nghĩ Sài Gòn chắc giống mấy thành phố Đông Nam Á khác, đông đúc, xe máy chạy vèo vèo, hàng quán vỉa hè thơm mùi phở. Nhưng không, Sài Gòn cho ảnh một cú sốc văn hóa kiểu tích cực. Đường phố nhộn nhịp, tòa nhà cao tầng mọc san sát, người dân thì tràn đầy năng lượng, như thể cả thành phố đang chạy ở tốc độ ánh sáng. Ảnh thốt lên, tôi cứ ngỡ lạc vào phim viễn tưởng, mà vẫn thấy cái vibe Việt Nam gần gũi, thân thương. Hành trình bắt đầu ngay tại chợ Bến Thành, nơi mà ảnh gọi là trái tim của Sài Gòn. Ở đây, ảnh thấy xe buýt mới toanh chạy khắp nơi, đường phố sạch sẽ hơn ảnh tưởng, và quan trọng nhất là có metro, cái mà ảnh không tin nổi Việt Nam đã làm được. Ảnh kể, vừa bước vào khu chợ, đã thấy người dân tấp nập, từ cô bán nước mía với ly nước 10.000 đồng ngọt lịm, đến anh Grab chạy xe máy vù vù. Ngồi trong quán cà phê gần chợ Bến Thành, anh vlogger này bắt đầu làm chuyên gia kinh tế bất đắc dĩ. Ảnh mở laptop, lôi số liệu ra và kể về GDP của Việt Nam với giọng hào hứng như đang kể chuyện phiêu lưu. Ảnh bảo, GDP Việt Nam đang tăng trưởng bình quân 7% mỗi năm, trong khi Thái Lan chỉ lẹt đẹt ở mức 2 đến 2,5%. Với tốc độ này, ảnh tính toán rằng chỉ trong 3 năm nữa, tức là năm 2028, Việt Nam có thể vượt mặt Thái Lan về quy mô GDP. Để cả nhà dễ hình dung, ảnh đưa ra số liệu chi tiết, năm 2024, GDP Thái Lan khoảng 18,6 triệu tỷ đồng. Còn Việt Nam là 16 triệu tỷ đồng, nghe thì thấy Thái Lan nhỉnh hơn, nhưng khoảng cách đang thu hẹp nhanh lắm. Năm 2025, Thái Lan tăng lên 19 triệu đồng, Việt Nam đuổi sát với 17,1 triệu đồng. Đến năm 2026, Thái Lan 19,5 triệu, Việt Nam 18,3 triệu. Năm 2027, Thái Lan 20 triệu, Việt Nam 19,6 triệu. Và đến năm 2028, Việt Nam bứt phá với 21 triệu, còn Thái Lan chỉ 20,5 triệu, vượt mặt luôn. Ảnh dẫn nguồn từ mấy bài báo uy tín, kiểu như báo đầu tư của mình, để chứng minh là không phải chém gió. Ảnh kể, Việt Nam đã giữ tốc độ tăng trưởng 7% này từ năm 2019 đến 2024, nên chuyện vượt Thái Lan không phải là mơ xa. Ảnh còn so sánh, bảo Việt Nam hiện tại giống Thái Lan hồi năm 1988, khi GDP Thái Lan từng tăng trưởng tới 13% một năm. Nhưng ảnh cũng công tâm, không chỉ khen mà còn chỉ ra mặt trái, dù GDP tăng nhanh, người dân Việt Nam, nhất là các bạn trẻ từ 18 đến 35 tuổi, lại không cảm thấy mình giàu lên cùng đất nước. Ảnh kể, có lần hỏi một bạn nhân viên quán cà phê ở Sài Gòn, bạn bảo lương tháng tầm 6 đến 7 triệu đồng. Nghe xong ảnh hơi ngậm ngùi, vì so với chi phí sinh hoạt ở Sài Gòn, số tiền đó chỉ đủ sống tạm ổn. Thu nhập bình quân mỗi ngày của người Việt chỉ khoảng 170.000 đến 200.000 đồng, khoảng 215 đến 250 bạt Thái, trong khi ở Thái Lan là 350 bạt, khoảng 350.000 đồng. Không dừng lại ở số liệu, anh vlogger này tiếp tục phân tích lý do vì sao Việt Nam lại lên như diều thế này, như thể đang kể chuyện phiêu lưu tiếp nối từ quán cà phê. Ảnh bảo, có mấy yếu tố chính làm nên chuyện, đầu tiên là xuất khẩu, cái mà ảnh gọi là át chủ bài của Việt Nam. Ảnh kể, Việt Nam kiếm được 90% nguồn thu từ xuất khẩu, đặc biệt là đồ điện tử, linh kiện máy tính. Ảnh đi ngang khu công nghiệp ở quận 9,
thấy cả rừng nhà máy của Samsung, LG, Intel, mới hiểu vì sao Việt Nam được gọi là công xưởng mới của thế giới. Ảnh bảo, hồi ở Thái Lan, nhiều nhà máy cũng từng ở đó, nhưng giờ chuyển sang Việt Nam hết vì rẻ hơn. Thứ hai là lao động giá rẻ, lý do lớn khiến các công ty nước ngoài đổ xô sang Việt Nam. Ảnh kể, một công nhân may mặc ở Việt Nam lương chỉ bằng một nửa so với Thái Lan. Nhiều công ty từ Nhật Bản, Hàn Quốc, Trung Quốc chọn Việt Nam vì chi phí lao động thấp. Nhưng cái giá là nhiều bạn trẻ Việt muốn ra nước ngoài làm việc, nhất là ở Nhật Bản và Hàn Quốc, nơi lương cao gấp mấy lần. Ảnh kể, có lần gặp một bạn nhân viên ở quán bingsu Hàn Quốc, bạn bảo đang học tiếng Nhật để sang Nhật làm việc vì lương ở Việt Nam khó sống lắm. Thứ ba là đầu tư nước ngoài, mà ảnh đặc biệt ấn tượng với vai trò của Nhật Bản, nước đã rót 80% vốn xây tuyến metro đầu tiên ở Sài Gòn. Ảnh kể, đi trên metro, thấy tàu do Nhật Bản sản xuất, sạch sẽ, hiện đại, cứ như đang ở Tokyo. Cuối cùng là tập đoàn lớn như Vingroup, cái mà ảnh gọi là ông trùm Việt Nam, làm từ bất động sản, trường học, bệnh viện, đến siêu thị, khách sạn. Nhưng ảnh cũng cảnh báo, Việt Nam phụ thuộc nhiều vào Trung Quốc về nguyên liệu sản xuất. Ảnh kể, có lần đi ngang khu cảng Cát Lái, thấy container hàng từ Trung Quốc chất đầy, mới thấy Việt Nam bận rộn cỡ nào, nhưng cũng dễ bị ảnh hưởng nếu Trung Quốc ngắt xuất khẩu. Metro Sài Gòn, 17 năm chờ đợi, giờ thành hiện thực. Từ quán cà phê, anh vlogger này nhảy lên metro để khám phá tiếp Sài Gòn, và đây là cái làm ảnh choáng nhất trong chuyến đi. Ảnh kể, tuyến metro đầu tiên của Sài Gòn khai trương ngày 22 tháng 12 năm 2024, dài 19 km, có 14 ga, 3 ga ngầm, 11 ga trên cao và mất tận 17 năm để xây xong, từ 2008 đến 2024. Ảnh bảo, 17 năm là cả một hành trình, tôi không tin nổi Việt Nam làm được cái này. Ảnh đứng ở ga Bến Thành, ngay khu chợ nổi tiếng, và mô tả cảnh ngày khai trương, người dân xếp hàng dài dằng dặc, kiểu như cả Sài Gòn đổ xô đi thử metro. Giá vé metro thì siêu hời, đi cả tuyến 19 km chỉ 20.000 đồng, khoảng 24 bạt, tầm 30.000 đồng, giá khởi điểm 9.000 đồng. Ảnh tính toán, đổi ra tiền Thái thì rẻ hơn đi BTS ở Bangkok nhiều. Tàu do Nhật Bản sản xuất, sạch sẽ, có điều hòa mát lạnh, còn có nhân viên đi kiểm tra, đúng kiểu xịn như tàu ở Trung Quốc. Ảnh kể, ngồi tàu 30 phút từ ga đầu đến ga cuối, vừa ngắm cảnh Sài Gòn, vừa thấy đã vì không phải chen chúc xe máy. Tàu chạy êm du, có màn hình hiển thị ga và cả thông báo bằng tiếng Anh, đúng kiểu quốc tế hóa. Nhưng ảnh cũng kể, quá trình xây metro không dễ, 17 năm gặp đủ thứ vấn đề, thiếu vốn, tai nạn lao động, thay đổi thiết kế, thậm chí có tin đồn về tham nhũng, dù ảnh nói không chắc là thật. Dù sao thì metro đã xong, giúp giảm ùn tắc giao thông, cái mà ai cũng biết là đặc sản của Sài Gòn, nhất là giờ tan tầm. Ảnh kể, có lần kẹt xe ở đường Nguyễn Huệ, xe máy chạy như mắc cửi, nên thấy metro là cứu tinh thật sự. Ảnh còn thấy xe buýt mới ở Sài Gòn, hiện đại hơn hẳn so với hình ảnh xe buýt cũ kỹ trong đầu ảnh. Rời ga metro, anh vlogger dẫn khán giả đi khám phá Landmark 81, tòa nhà cao nhất Việt Nam và top đầu ASEAN, vượt cả Mahanakhon ở Bangkok. Ảnh kể, nhìn tòa nhà sáng rực trong đêm từ sân bay, ảnh đã oa luôn, kiểu Sài Gòn mà đỉnh thế này hả trời. Ảnh bảo, muốn lên tầng 81 ngắm view toàn thành phố, giá vé là 500 bạt, khoảng 600.000 đồng, hơi chát nhưng đáng đồng tiền. Landmark 81 nằm trong khu đô thị Vinhomes Central Park do Vingroup xây dựng. Ảnh gọi khu này là thành phố trong thành phố vì có đủ thứ, công viên, trung tâm thương mại, nhà hàng xịn, khách sạn 5 sao và cả văn phòng cho thuê. Ảnh đi dạo trong khu Vinhomes, thấy cả Gucci, Louis Vuitton, rồi Starbucks sang chảnh, mới thấy Sài Gòn lên level cỡ nào. Ảnh so sánh, khu này giống mấy khu đô thị ở Hàn Quốc hay Philippines, kiểu không còn là Việt Nam truyền thống nữa, mà như bước vào New York vậy. Nhưng điều làm ảnh thích thú là sự pha trộn giữa sang chảnh và bình dân. Ngay dưới chân Landmark 81, ảnh thấy hàng phở vỉa hè giá 60.000 đồng một chén, thơm phức, đúng kiểu Sài Gòn, vừa hiện đại vừa gần gũi. Ảnh kể, có lần dừng lại ăn một tô phở, khen nước dùng ngọt thanh, thịt bò mềm, giá lại rẻ. Nhưng ảnh cũng để ý, ngay gần khu Vinhomes xịn sò, dưới gầm cầu vẫn có rác và người bán hàng rong, như một cô bán bánh tráng nướng giá 20.000 đồng, mùi thơm nước mũi. Tối đến, anh vlogger kéo khán giả đi phố đi bộ Bùi Viện, khu vui chơi về đêm nổi tiếng của Sài Gòn. Ảnh so sánh nó với Patong ở Phú Kẹt hay Pattaya ở Thái Lan, kiểu đông vui, ồn ào, mà vui hết nấc. Ảnh kể, vừa bước vào Bùi Viện, đã thấy quán bar, nhà hàng sáng đèn và cả mấy nhóm nhạc đường phố biểu diễn. Ảnh kể, Bùi Viện đông vui, nhộn nhịp, đầy bạn trẻ và du khách nước ngoài.
Có cả màn múa lân, mấy chị xinh đẹp đứng mời khách vào quán, đúng kiểu Sài Gòn về đêm là phải thế. Ảnh thấy một nhóm nhạc đường phố chơi guitar, hát bài dân ca Việt Nam, làm ảnh phải đứng lại vỗ tay. Cuối video, anh vlogger dẫn mọi người đi Riverside Park, một khu vực ven sông siêu xịn với Starbucks sang chảnh và view đẹp lung linh. Ảnh bảo khu này nằm đối diện trung tâm thành phố, có vibe giống bờ sông Chao Phraya ở Bangkok. Ảnh thấy mấy chiếc thuyền lướt qua, dự đoán tương lai Sài Gòn chắc sẽ có buffet thuyền ngắm cảnh. Ảnh kể, ngồi ở Starbucks, gọi một ly cà phê dừa giá 69.000 đồng, khoảng 126 baht, hơi đắt nhưng ngon, đúng kiểu Sài Gòn sang chảnh. Khu này cũng thuộc dự án của Vingroup, với các tòa nhà cao tầng, văn phòng và căn hộ cao cấp. Ảnh kể, đi dạo ở đây, thấy cả công viên, nhà hàng xịn và không gian sạch sẽ, hiện đại, cứ như lạc vào Singapore. Nhưng ảnh cũng để ý, khu này ít hàng quán vỉa hè, không có mẹt đồ ăn đường phố hay cô bán bánh tráng nướng nào lọt vào được vì nó quá sang chảnh. Kết thúc hành trình, anh vlogger gọi Việt Nam là con hổ mới của châu Á, với tham vọng sánh ngang Nhật Bản, Hàn Quốc, Singapore và Đài Loan. Ảnh bảo, Việt Nam đang phát triển nhanh, nhưng không phải kiểu đi tắt đón đầu mà là phát triển bền bỉ, từng bước. Ảnh kể, có lần đi ngang khu công nghiệp, thấy hàng ngàn công nhân làm việc, mới hiểu vì sao Việt Nam được gọi là công xưởng mới của thế giới. Ảnh nhấn mạnh, sự phát triển của Việt Nam không chỉ tốt cho mình mà còn giúp cả khu vực ASEAN, như nếu người Việt giàu lên, họ sẽ đi du lịch Thái Lan nhiều hơn. Nhưng ảnh cũng nhắc, người dân Việt Nam, nhất là thế hệ trẻ, chưa thực sự hưởng lợi từ tăng trưởng GDP. Nhiều bạn trẻ muốn ra nước ngoài làm việc để có cơ hội tốt hơn, như một bạn sinh viên ở Bùi Viện bảo đang học tiếng Hàn để sang Hàn Quốc làm việc. Các bạn ạ, và đó là những chia sẻ thẳng thắn khiến cư dân mạng Thái dậy sóng, không phải lời khen xã giao, mà là những suy nghĩ thật lòng sau khi họ tận mắt chứng kiến Việt Nam thay đổi từng ngày. Giờ thì cùng xem, dân Thái đang nói gì về chuyện Việt Nam đang dần vượt qua họ nhé. Thật ra nguyên nhân khiến Thái Lan đi xuống là vì nạn tham nhũng quá nặng. Chính phủ cứ thay nhau ăn chia, dự án nào cũng rút ruột, tiền thuế của dân không được sử dụng hiệu quả nên GDP tụt dần là chuyện dễ hiểu. Còn bạn Sunny, anh ấy đâu có hạ thấp đất nước mình, anh ấy chỉ nói đúng sự thật mà thôi. Đó là lời thẳng thắn, chứ không phải tự ti. Nhiều người ghét nghe sự thật, nhưng điều anh ấy nói phản ánh đúng thực trạng Thái Lan hiện nay. Nếu nói về mức độ phát triển thì Thái Lan chỉ hơn Việt Nam mỗi ở Bangkok thôi. Ngoài thủ đô ra, các thành phố khác của Thái đều chênh lệch rõ rệt, trong khi Việt Nam thì khác hẳn. Họ phân bố sự phát triển rất đồng đều, tỉnh nào cũng có đường xá, hạ tầng, khu công nghiệp, dịch vụ hiện đại. Người Việt có tinh thần phấn đấu rất rõ ràng, họ thật sự nỗ lực để phát triển đất nước. Còn Thái Lan thì lại dành quá nhiều năng lượng cho việc cãi nhau, chia rẽ và đấu đá nội bộ, chẳng tập trung vào điều gì lâu dài cả. Tôi đã từng đi nhiều quốc gia rồi, và Việt Nam là nước khiến tôi nhớ nhất. Tôi đến Việt Nam tổng cộng 7 lần, đi khắp mọi miền từ Bắc chí Nam. Đó là đất nước duy nhất khiến tim tôi thật sự rung động khi máy bay vừa đáp xuống sân bay Suvarnabhumi trở về Thái cách đây 6 năm. Lúc ấy, tôi chỉ ngồi nhìn ra cửa sổ và nghĩ, Thái Lan chúng ta đang làm gì vậy? Việt Nam đang chuẩn bị vượt qua rồi. Cảm giác đó vẫn còn nguyên cho đến bây giờ, vì tôi thấy rõ, từ vùng nông thôn đến thành phố, Việt Nam đều đang sẵn sàng, đều có sự quy hoạch, quản lý và mở rộng phát triển rất bài bản, không chắp vá như ở Thái. Thật sự là tôi mở mang tầm mắt luôn. Không ngờ Việt Nam lại phát triển nhanh và hiện đại đến thế. Mọi thứ ở đó sạch sẽ, trật tự, người dân chăm chỉ và lễ phép. Và tôi phải thú thật, tôi rất thích phụ nữ Việt Nam, họ vừa xinh, vừa quyến rũ, vóc dáng cân đối, ăn mặc tinh tế mà vẫn giữ nét dịu dàng Á Đông. Họ giống như hình ảnh mà tôi mong đất nước mình cũng sẽ có nhiều hơn. Tôi vẫn tin rằng Thái Lan còn tiềm năng phát triển rất lớn, chúng ta có thể làm được nhiều hơn nữa. Nhưng vấn đề là chính phủ quá tham nhũng. Dân làm việc cực khổ để kiếm từng đồng, nhưng tiền đó lại bị dùng một cách hoang phí, tiêu như giấy mà chẳng mang lại lợi ích gì thật sự. Người chịu thiệt nhất vẫn là dân thường. Chúng tôi mệt mỏi rồi, mệt vì nhìn thấy đất nước mãi dậm chân tại chỗ trong khi những nước xung quanh, đặc biệt là Việt Nam, họ đã tiến xa như vậy. Làm sao mà cạnh tranh nổi với họ được chứ? Một kỳ bầu cử mà thay tới 3 đời thủ tướng, cứ mắc kẹt mãi trong cái gọi là dân chủ giả tạo như thế này thì không bị Lào vượt mặt cũng đã là may rồi. Nhưng tôi có nghe nói, Vingroup của Việt Nam cũng giống như một quả bom hẹn giờ, từ chuyện tàu điện cho tới xe điện, tất cả đều đang trong giai đoạn mạo hiểm. Cứ chờ xem sao, vì tôi nghĩ tuy Thái Lan có yếu kém nhiều mặt, nhưng khu vực tư nhân của chúng ta vẫn còn khá mạnh. Dù vậy, nếu Việt Nam thật sự vượt qua Thái Lan thì tôi cũng không thấy buồn hay ghen tị gì cả, bởi vì thành công xứng đáng thuộc về những ai dám nỗ lực và cống hiến. Chỉ mong họ vượt thật, vượt bằng thực lực,
chứ không phải bằng những con số tô vẽ cho đẹp. Đúng vậy, Việt Nam sắp vượt qua Thái Lan rồi. Trong khi đó, Thái Lan lại đang tụt lùi về ngang Campuchia, vì chính trị gia Thái giờ cũng tham nhũng y hệt Campuchia và họ đang kéo cả đất nước đi xuống, không khác gì. Giờ Việt Nam phát triển xa lắm rồi, cả thành phố lớn lẫn tỉnh lẻ đều vươn lên thấy rõ. Thái Lan thì chỉ có Bangkok là phát triển hơn thôi. Còn những thành phố du lịch lớn khác của chúng ta thật ra chẳng phát triển bao nhiêu. Trông thì có vẻ phát triển, nhưng thật ra bị đóng băng, dậm chân tại chỗ, để rồi các nước láng giềng đuổi kịp, thậm chí vượt qua. Cá nhân tôi nghĩ Thái Lan chưa đến mức tụt dốc hoàn toàn, nhưng rõ ràng đang dậm chân tại chỗ quá lâu, trong khi xung quanh ai cũng đang tiến lên. Nếu cứ ở trạng thái này thêm vài năm nữa, những nước khác hoàn toàn có thể bắt kịp Thái Lan, đặc biệt là trong ngành du lịch, bất động sản và đầu tư nước ngoài. Việt Nam bây giờ họ có gần như mọi thứ, từ cơ sở hạ tầng, con người đến chiến lược phát triển rõ ràng. Nếu Thái Lan không thay đổi cấu trúc và tư duy quản lý, thì chỉ có thể cam chịu đứng yên nhìn người khác vượt qua mà thôi. Các bạn thân mến, và đó là hành trình vỡ mộng trong hạnh phúc của một vlogger Thái khi lần đầu đến Việt Nam, nơi mà từng con đường, ly cà phê hay chuyến metro đều kể về một đất nước đang bứt phá từng ngày. Anh ta đến để khám phá, nhưng lại rời đi với một suy nghĩ mới, Việt Nam không còn là ẩn số của Đông Nam Á, mà là lời đáp cho câu hỏi, ai sẽ vươn lên tiếp theo. Chúng ta chưa hoàn hảo, nhưng ta đang tiến lên bằng mồ hôi, trí tuệ và niềm tự hào. Không cần ai công nhận, chính những người từng hoài nghi đang phải nhìn lại. Nếu bạn cũng tự hào khi nghe một người nước ngoài nói Việt Nam đang đi nhanh hơn chúng tôi tưởng, hãy để lại một comment, chia sẻ video này. Và đừng quên nhấn đăng ký kênh Blogger Việt Nam nhé, để mỗi ngày chúng ta lại cùng nhau nghe thêm những câu chuyện khiến cả thế giới phải nhìn Việt Nam bằng con mắt khác.